Lâu rồi không gặp lại. Bây giờ đây là cái món mà mình chờ đợi nó trước khi comeback về, chính là em Summer Package 2018 Incitement. Ok, đây là mặt trước của nó. Trời, mình cứ ban đầu nghĩ là nó không có cái hộp đâu, nó bị hột é ha. Tại mình đổi, hôm nay mình đổi một chỗ mới. Đây là phòng ba mẹ của mình cho nên mình ngồi mình quay, mình tưởng là nó không đến nỗi. Và thật sự đau buồn vì cái này. Trời ơi, thật sự luôn á, how to hả giận, mình bực lắm luôn á. Thật sự luôn, nó cũng là một món hàng mà, nó cũng là đồ quan trọng mà, tại sao lại đối xử như vậy? Cái này mình mua ở bên White Media Shop. Cái chất lượng, cái chất nó mất mà, nó mất vậy nào cho nhìn nó. Đây là mặt sau. Right. Nè, trời ơi, nhìn sao lắm luôn á, không giỡn đâu. Ok, bây giờ chúng ta sẽ mở ra cái này nha. Trời ơi, có ngày ta sẽ có một lát nữa ta sẽ làm cuộc bóc phốt. Màu gì đây? Trời ơi. Ok, bình tĩnh, mình không nhìn đâu. Mua đi. Đây cái bên trong. Mua đi. Màu đen, 진짜 là màu đen đó. Đẹp quá. Ây da, đụng ngay cái camera. Trời ơi, đẹp quá, so beautiful. Ok, chúng ta mở ra nha. Đầu tiên là mình sẽ mở cái khúc này, tại vì để không lộ cái guidebook. Oh my god, nhìn cái miếng lót nè. Nó chè. Ôi, đây là cuốn photobook đại biểu. Đây là cuốn photobook huyền thoại. Được rồi, mình để qua một bên cái. Mà không muốn nhìn. Màu gì vậy? Thật sự là mình không muốn. Thật sự không muốn tin. Không muốn Trung Quốc. Coi rồi, không muốn nữa. Được rồi, mình sẽ quay khúc đầu luôn nha. Che rồi. Màu đen. Trời, cái này xinh dữ. Màu đen, trời, vui quá. Đây là cái đĩa DVD, making DVD nha. Bàn tay. Ok, đây là strap Beyond the Scenes. Mình muốn mặc dù nói vậy nhưng mà cái tên tiếng Hàn vẫn là ban tăng xuyên định thôi. Nó không mỏng cô không vậy, nó cũng kiểu gì nè, không mỏng cô không vậy. Ok, rồi, không biết là ai nữa. Thật sự là không muốn Chin lắm luôn. Không phải là mình không thích Chin, cũng không thích Trung Quốc, mà là chúng nhiều rồi, mình muốn thành viên khác. Một thành viên khác. Đây là poster. Ui, mốt đổi phòng, sửa phòng lại ta sẽ có mốt sửa phòng lại là ta sẽ dán cái này lên. Kim Nam Jun, tưởng là Kim Suk Jin, Min Young Ki. Không được, phải là Nam Jin, So Bư, Jungkook Min. Đấy. Ok, để mình lộ. Xinh quá. Đây là Nam Jun Si, Young Ki Si, Obi Si. Ôi, Jin Si. Lỡ rồi, Jin đẹp trai quá. Hôm qua tung teaser khóc chết. Jimmy Si, Tae Si. Aigo. Ok. Aigo. Mất mà. Trung Quốc Si. Ôi. Đây là poster. Này mình cứ tưởng làm như là postcard mà, kiểu dạng postcard gì ta? Postcard bự. Ok. Tiếp đến là em này. Màu xanh. Nam Jun. Trời ơi, Việt Linh ơi, Manh đã trúng rồi. Còn cái này là cái gì đây? Nam Jun. Trời má, không phải là lần đầu mà là lần đầu tiên được sở hữu Nam Jun. Ôi, còn cái này là cái gì đây? Cái này là cái gì á, hôm bữa nó có nói á mà cũng không rõ nữa. Hình như là gắn lên á.
Gắn luôn đó, để mình gắn rồi chứ. Thôi, không có gắn, Kiều gắn vậy nè, chắc vậy á. Chắc gắn vậy nè. Phải giữ cái miếng này nè. Su Xuân, Nam Chun. Yes, trời ơi. Không cần Dương Chi cũng không sao, nhưng mà Nam Chun là được. Nam Chun, ôi. Ok, thôi được rồi, để quăng bên đi lát cất vô sao. Nào, chính là em gái bút này. Kim Nam Chu Si, oh my gosh. Kim Nam Chu. RM. Written by RM. Đúng quá. Trời ơi, thực sự là cái hộp đã buồn rồi, nhưng mà không chút chi lại vui lắm rồi dạ. Được rồi. Oh my gosh. Cưng quá. Nó bị hộp bé cho nên các bạn chịu khó xíu nha. Aigo, trời ơi, đi chơi quá. Chữ Hàn không? Ở đây có tiếng Anh nè. It was really hard, but the ocean is really clear, and I was so happy to relax, but it was too hard, so be careful. Bồ, nó rất là nóng, rất là nóng, nhưng mà ở biển nó kiểu nó trong xanh, nó clear ấy, nó trong xanh và rất là vui, rất là hạnh phúc khi được relax. Mà nó nóng nên phải cẩn thận. Bring the sunscreen. Mà không phải dịch hết được cho các bạn nha. Sugatin, let's keep up the good work vì you are really handsome. Chinta. Chồng mình tính ra mình thích cái cuốn này hơn, cái cuốn kiểu dạng vậy hơn là guidebook của hồi 27 nha. Guidebook kiểu nó không phải, cái cuốn selfie book của hồi 27 á, là nó chỉ là hình selfie thôi, còn cái này nó rõ ra, nhưng mà mình thích kiểu vậy hơn. Vậy nếu mà hành vi khác không biết nó có dịch ra không, giống như Nam Chun không? Thì Nam Chun là biết là giỏi nhất rồi cho nên. My heart too. Gì đây? Who is this? Ai đây? Chắc Nam Chun nè, cho nên mới có hình Nam Chun. Ultimate spot in Saipan. Reason why you should visit in Saipan. Bây giờ mình vẫn tự hỏi, tại mình chưa có tra là Saipan ở đâu. Nam Chin. Đúng rồi, Nam Chin. Photo by Trung Quốc nè. Photo by Chin nè, trời má, nhìn nè. Wow, Chinta. Photo by Jimin, Nam Chun and Hobby. Photo by RM. Cưng quá. Trời, cưng quá. Hết rồi. Is the end. Ok, bây giờ chúng ta đến em này. Summer Package thì không biết em nào nhân vật chính em nào cho nên không biết rõ. Mình ngồi đau lưng quá. Ok. Ok. Không biết rạch ở đâu. Nặng quá. Vậy chắc là cái hồi 27 chắc nặng hơn. Đây là mặt sau. Ok. Rồi, chúng ta sẽ mở nó ra túi. Wow. First day in Saipan. 26 tháng 6 mà. Dương Chi nè. Cứ bị mờ. Ui. RM Jimin. Saipan Suki. Saipan JK. Hobby được nguyên hai trang luôn. Summer X Hopper. Teen V, I love so much. I love what?
à? I love Apple. What? À, Saipan, I love Saipan, trời. I love Saipan. À, cuốn nó dày ghê. Cầu vồng. Ui, xinh xỉu. Được rồi, để mình ngồi xuống cái. Ui, nam chim. Yugi nữa nè, Yugi được nguyên trang không nè. Xung lại hiếu hobby. Cái cây. Từ từ để xem. Để vậy coi cho dễ. Cái chất liệu giấy nó dày. Cái nghe tiếng cà cà. Đang hobby không vậy? Cút min nữa. Trời, cút min. BTS 613. Ui, giờ tới cút min nữa. Wow. Thực sự là bữa giờ nó cứ lộ liễu mấy cái hình ảnh mà được scan rồi leak ra. Wow. Wow. Jimin and Yoongi Suga. Đứng trên nóc gì. Ui, cái này đẹp không? Ấy, cái này. Cái con đường này mình biết nè. Hope and cookie. Trời ơi. Cái mùi dễ thơm. Cái mùi dễ thơm quá. Trời, ông bà bãi biển đẹp thiệt. Đúng như lời Nam Chun nói luôn. Clear. Cái ly nó. Wow. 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 Nam thi. Dinner thôi. Trời. À, cái trò này gọi là gì ta? Let's play the game Summer Memory. Đẹp chưa? Cái này hồ bơi với lại cái bar. À rồi, một trang dành cho oh my gosh, the second day in Saipan 27 tháng 6 part 2. Bây giờ mình đang đi soi môi. Ta đi tìm moment just like this one nhưng mà không được để chung. Rồi,
ra ngoài đây rồi. Cái đuối nè. Trời cưng quá. Turkey car. À hết đi thuyền chuối rồi, đi lần này đi cái này. Hobby không còn sợ nữa. Ồ, giờ đi lặn. Ôi. Trời, này ai vậy? Để về coi. Wow. Shut up. Thiệt luôn. Rốt cuộc comeback không có mà trong đây thì lại có. Ui, xinh quá Dung Cúc kìa. Dung Cúc và lại Tây Cúc. Dung Thi, Trang Dung Thi. Ủa đẹp quá. Oh my gosh. À cái tấm này mình thấy qua rồi. Thì cô có rồi. Vimi được chụp chung. Bên đây là Dung Cúc Xúc luôn. Trời ơi. Ôi trời ơi, cho tôi cái này thoải mái. Nam Chin thoải mái. My gosh. Oh. Đây là Chin and Hobby. Wow, chụp nhiều quá. Lần nào mình được cầm cái bút photo book bự nhiều chán đến vậy luôn. Namin. Ôi xinh quá. Ý butterfly. Wow. Min Chi, Nam Jun Si. Nhìn thẳng vô hai người màu thấp như nhau. Giờ tới ngày thứ 3 là hình như chụp ở hồ bơi thì phải. Nhìn nè, 28 tháng 6. Ui đẹp quá. Hèn như có nhiều người muốn scan ra là vậy. Ôi trời ơi. Oh my gosh. 진짜. Wow đẹp quá. Ôi Cookie. Dung Chi. Dung Cúc. Nãy giờ anh mới có 4 thành viên à. Hope and Tay and Dung Cúc. Đấy. Ôi Jimin. Trời ơi Jimin. Nam Jun and Jin Sojin. Wow. Để ra luôn á hả? Wow. Nam Jin không à? Jimin nè, Tay nè, Jin, Cúc, Nam Jun, Hoseok, Yoongi, Tay. Nhớ năm ngoái là Cúc ngồi bên đây. Cúc ngồi bên đây, sau đó là Hobby ngồi đây. Dừng này là Hoseok. Hoseok kêu quá.
Vô xong rồi cái bên Nam Chin thầy Cúc. Cưng quá. Trời ơi. Donuts and watermelon. Shut your mouth. Okay. Cho chừa. Rồi. Trời ơi. Cưng quá. Cưng quá đi. Cười. Tiểu hy vọng. Tròn ho sót. Wow. Trời ơi, cưng quá. Ôi, đừng chơi BB. Chịu chơi chơi BB được. Ôi, fucking happy. Oh my god, selfie nữa. Hình như này là sai. Trời ơi, chị bị mà đi quảng bá LG mà chuyển qua dùng LG hết luôn. Đúng là có tâm ghê. Wow, so beautiful. Ôi, trời ơi. Số cưng xỉu. Sắp hết rồi. Nam Chương kiểu khoái mà dơ cao vậy ha. Ôi. Thầy Cúc Hopi Nam Chương Dòng Kiền Chi Minh. Wow. Video Saipan. To best friend army. To best friend army. RS production. Không. To best friend army. Mà nghĩ cái best friend này chỉ là staff nghĩ ra thôi, chứ chắc Tan vẫn còn yêu mình mà. Ây da, mời mạnh tay. Được rồi. Bây giờ chúng ta sẽ alright, ok, cảm ơn các bạn đã xem video của mình nha. Và hãy nhấn like và subscribe cho channel của mình. Oh my god, thật sự là rất là nín thở trong cái việc mở photobook bởi vì có anh mình trong đây. Ok, ngày mai là comeback rồi. Chúc mọi người, những ai có thể đón được em xem được MV nhà mình thì hãy subscribe cho mình và comment ngay dưới bài này nha. Bye.